Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Ban đầu chỉ là một cơn mưa lớn mà thôi. Không ai để ý. Nhưng không ai ngờ, cơn lạnh đột ngột kéo đến mang theo tuyết rơi và lốc xoáy. Nhanh chóng cuốn phăng toàn bộ thành phố. Nhiệt độ giảm xuống trừ 70 độ. Mất điện mất nước, tài nguyên khan hiếm. Và tất cả chỉ mới là bắt đầu. Vào cuối tháng 3, nhiệt độ ngoài trời đã lên đến 35 độ. Đối với thành phố Bắc này, cái nóng này là rất bất thường. Điều này thật không bình thường. Khi tôi chuẩn bị rời đi để pha một ly cà phê, bất ngờ cảnh vật ngoài cửa thay đổi nhanh chóng. Đã là 6 giờ chiều rồi. Trời không những không tối lại, mà lại đỏ rực, u ám một cách kỳ lạ. Như những vết máu cũ bị sương mù bao phủ. Quái dị và ảm đạm. Ngoài trời đã có gió. Cây cối bị cuốn đi, đung đưa qua lại. Mặc áo phông ngắn tay mà tôi cảm thấy hơi lạnh. Tôi vừa định xem dự báo thời tiết, một tiếng sấm vang lên dữ dội, làm tôi suýt nữa ném điện thoại đi. Tôi đứng trên tầng 19, nhìn thấy bầu trời ở xa như bị xé toạc. Trong lòng tôi bỗng dưng lên một cảm giác sợ hãi mơ hồ. Ngay sau đó, sau một tiếng sấm lớn, mưa bắt đầu rơi. Gió mạnh cuốn theo mưa tạt vào kính cửa. Mưa mang theo mùi đất ẩm bắn vào mặt tôi. Tôi vội vàng đóng tất cả cửa sổ trong công ty. Dù sao giờ đây chỉ còn một mình tôi đang làm thêm. Lúc này, dự báo thời tiết hiển thị nhiệt độ thực tế đã là 19 độ. Chắc tối nay tôi sẽ ngủ lại công ty, đợi mưa tạnh rồi tính sau. Nhưng lúc đó tôi vẫn không biết, trong tháng tới, tôi sẽ không thể rời công ty. Còn những đồng nghiệp đã rời đi trước đó, nhiều người đã không thể quay lại công ty nữa. Tôi bị đánh thức vì lạnh. Khi tỉnh dậy, tôi phát hiện mình đang cuộn mình trên ghế sofa, mặc một cái chăn điều hòa, cả người co lại thành một cục. Tôi nhìn điện thoại. Lúc 4 giờ rưỡi sáng, nhiệt độ đã giảm xuống 12 độ. Mưa vẫn chưa ngừng. Âm thanh mưa liên tục vang suốt nửa đêm, khiến thính giác của tôi gần như đã tê liệt. Chỉ có những tia chớp thi thoảng xé toạc bầu trời, xé toạc những đám mây đen cuồn cuộn. Tôi ngồi một mình trong phòng nghỉ của công ty, sợ hãi tột cùng. Không biết khi nào cơn mưa này mới tạnh. Công ty rộng lớn vắng vẻ, cảm giác hơi đáng sợ. Tôi đi đến cửa sổ của phòng nghỉ nhìn xuống. Nước mưa dường như đã ngập đến đầu gối. Không có nhiều xe trên đường, chỉ có nước mưa cuốn theo cành cây và lá cây. Lúc đầu tôi còn thử dùng phần mềm gọi xe. Chờ gần nửa tiếng mà không có ai nhận đơn, đành phải từ bỏ. May là trời sắp sáng và tàu điện ngầm bắt đầu hoạt động từ 5 giờ sáng. Tôi tính toán một chút, tìm một chiếc ông trong công ty rồi đi ra ngoài. Nước mưa lạnh buốt đã ngập đến đầu gối. Tôi cảm thấy lạnh đến mức người dựng đứng. Tôi lội nước đi chậm chạp về phía ga tàu điện ngầm. Cuối cùng cũng đến ga tàu điện ngầm, nhưng lại bị nhân viên chặn lại. Ga tàu điện ngầm bị ngập nước. Một số tuyến đường đã ngừng hoạt động. Trời phù hộ. Tôi run rẩy lấy điện thoại ra. Nhóm chat công ty đang sôi động. Các đồng nghiệp đang thảo luận về đợt lạnh đột ngột và cơn mưa lớn này. Cuối cùng mới có một người hỏi: không biết Tiểu Tuân đã về nhà chưa? Tôi cúi mặt gõ chữ trong nhóm chat. Tôi không thể đi được nữa. Ga tàu điện ngầm bị ngập nước và đã ngừng hoạt động. Lại phải quay về công ty rồi, những công nhân bất đắc dĩ. Thông tin sớm nhất vẫn là từ chiều hôm qua. Lúc này, mọi người đều đang ngủ say, không ai trả lời. Tôi nén nước mắt, lần bước trở lại công ty, chân bước thấp chân bước cao. Thay đồ, lau tóc, rồi chui vào chăn để giữ ấm. Đến 7 giờ sáng, nhiệt độ đã giảm với tốc độ không thể tin nổi. Nhiệt độ đã giảm xuống 5 độ. Trong khi đó, Cục Khí tượng Quốc gia đã phát đi cảnh báo thời tiết bất thường. Do sự xáo trộn không xác định từ một yếu tố lạ, dẫn đến đợt lạnh xâm nhập rộng khắp các thành phố phía Bắc. Dự báo nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm trong tuần tới. Khuyến cáo cư dân nâng cao cảnh giác, chuẩn bị công tác chống rét. Ban đầu tôi nghĩ chỉ là một đợt không khí lạnh mà thôi. Nhưng cơn mưa này đã gây ra thảm họa.
Vì vậy giao thông gần như tê liệt. Các công ty ngừng hoạt động. Chỉ có mình tôi là bị mắc kẹt trong công ty mà không biết làm gì. Không biết đợt lạnh này sẽ kéo dài bao lâu nữa. Vì vậy tôi không thể ngồi chờ chết. Ít nhất tôi không thể chết vì lạnh trong hoàn cảnh này. Hoặc chết đói. Cơn lạnh tê tái đến một cách không có dấu hiệu báo trước. Ban đầu chỉ là một cơn mưa lớn mà thôi. Không ai để ý. Nhưng không ai ngờ, cơn lạnh đột ngột kéo đến mang theo tuyết rơi và lốc xoáy. Nhanh chóng cuốn phăng toàn bộ thành phố. Nhiệt độ giảm xuống trừ 70 độ. Mất điện mất nước, tài nguyên khan hiếm. Và tôi lại bị mắc kẹt trong văn phòng. Tôi đã tìm kiếm khắp mọi ngóc ngách của công ty. Tìm thấy một số mì ăn liền và lẩu tự hâm nóng, cùng với đủ loại đồ ăn vặt. Thậm chí còn tìm thấy vài bộ đồ giữ ấm và một số chăn lông vũ. Chắc hẳn bộ đồ lông vũ này là do công ty trước đây đã hợp tác với một công ty sản xuất đồ lông vũ. Sau đó tôi mang tất cả đồ đạc vào phòng nghỉ. 2 ngày sau, cơn mưa chuyển thành mưa đá. Cửa sổ tầng 19 bị đá đập ầm ầm. Sau cơn mưa đá, nhiệt độ giảm xuống trừ 10 độ. Những cơn mưa trước đó vẫn chưa kịp thoát đi, đã đông lại thành băng. Một cơn bão tuyết đến một cách lặng lẽ. Tuyết đã rơi liên tục suốt 3 ngày. Ngoài trời trắng xóa khắp nơi. Máy xúc tuyết đang hoạt động liên tục. Tiếng còi cứu thương và xe cứu hỏa vọng lên không ngớt. Trong thời tiết khắc nghiệt, bệnh viện đã chật kín bệnh nhân. May mắn là hiện tại điện vẫn hoạt động bình thường. Điều hòa và đèn sưởi trong phòng nghỉ vẫn hoạt động bình thường. Tôi mặc bộ đồ thể thao và đang ăn lẩu tự hâm nóng trong khi ngồi bên trong. Lưng tôi còn toát một lớp mồ hôi mỏng. Điều này mang lại cho tôi cảm giác an toàn rất lớn. Ai có thể ngờ rằng những điều bình thường trước đây lại trở nên quý giá biết bao vào lúc này. Sau khi ăn xong, tôi tựa vào cửa sổ nhìn ra thế giới trắng xóa bên ngoài. Nhiệt độ ngoài trời đã xuống đến trừ 25 độ. Và gió mạnh cấp 8, cấp 9 vẫn thổi. Nhưng những nhân viên sửa điện vẫn làm việc bình thường. Gió từ khe cửa sổ thổi vào. Tôi nắm chặt cổ áo, cố gắng ngăn không cho luồng gió lạnh thổi vào cổ. Khi tôi ngẩng lên nhìn lần nữa, hình dáng một người trên cột điện bị gió cuốn bay thẳng xuống đất. Tôi hoảng hốt thét lên, cảm giác trong tim tôi thắt lại. Theo bản năng, tôi nhắm mắt lại. Khi tôi mở mắt ra, anh ta đã nằm bất động trên tuyết. Cái lạnh tê tái có lẽ đã làm anh ta đông cứng rồi. Rơi từ độ cao như vậy mà không thấy vết máu văng ra. Tôi nghi ngờ anh ta có lẽ đã mất mạng trước khi rơi xuống. Tôi vội vàng gọi 120, nhưng câu trả lời lại là xe cứu thương đã được điều đi hết rồi, bảo tôi tự đưa anh ta đến bệnh viện. May thay, vừa mới cúp máy, một chiếc xe đen dừng lại bên cạnh anh ta và chở thi thể anh ta đi. Tuyết vẫn không ngừng rơi. Rất nhanh chóng, tất cả dấu vết bị chôn vùi. Khi tôi lấy lại bình tĩnh, tôi lại ngồi xuống ghế sofa. Nhưng đúng lúc này, ánh sáng trong phòng bỗng tắt ngóm. Mọi thứ trở nên tối om. Sau buổi chiều, tôi nhận ra rằng đã mất điện. Có lẽ cơn bão tuyết này chỉ mới là khởi đầu. Ngày tận thế có lẽ thật sự đã đến. Tôi mở WeChat, phát hiện mọi người trong nhóm đều đang nhắn tin với những lời hỏi thăm vội vã. Cẩn thận nhé, bạn có ổn không? Hình như mọi người đều mất điện rồi. Tôi còn có một chiếc túi sưởi đầy điện. Bạn dùng trước đi. Tường của phòng nghỉ đã được lắp đặt. Vật liệu giữ nhiệt. Bạn vào trong đó đi. Tôi còn mua một hộp lẩu tự hâm nóng. Chuyển phát ở dưới tầng. Bạn nhanh chóng đi lấy đi. Lời của họ làm tôi nhớ ra. Tòa nhà văn phòng này, có thể không chỉ mình tôi bị mắc kẹt trong công ty. Tôi cảm ơn họ trong nhóm WeChat. Sau đó tôi bắt đầu tìm kiếm đồ dùng giữ ấm, nước, quần áo, giày dép và bật lửa. Thậm chí là tất cả các vật liệu giấy và sách vở. Phòng khi rơi vào cảnh đói rét hoàn toàn, tôi có thể cần dùng lửa nguyên thủy để duy trì sự sống. Ngay sau đó tôi mặc áo khoác lông vũ và đi xuống lầu. Sân nhà trong đại sảnh cũng đã đóng băng một lớp dày. Vô số bàn ghế, thậm chí cành cây, giày dép đều bị đóng băng trong đó. Chắc là trận mưa lớn ban đầu đã tràn vào. Chưa kịp thoát ra thì đã bị đóng thành băng.
Bàn dài đặt đồ chuyển phát, đồ ăn, rất lộn xộn. Tôi tìm được khá nhiều thức ăn và đồ dùng vệ sinh. Cả một chiếc radio. Tôi mang theo 2 thùng đồ, từng chút một kéo lên tầng. Nặng quá, nhưng vì sự sống, tôi phải mang hết đồ lên. Lên lầu tốn sức hơn rất nhiều. Đầu óc dường như đã mất khả năng suy nghĩ. Chỉ có bản năng sinh tồn khiến tôi tiếp tục bước lên. Tôi dừng lại nhiều lần. Ngực tôi đau nhói. Mắt tôi mờ đi. Khi vừa đến tầng 15, một cơn gió lạnh mạnh cuốn theo tuyết và băng vụn tạt vào. Nó vù vù đánh mạnh vào mặt tôi. Cơn gió mạnh làm tôi ngã ngồi xuống đất. Cửa sổ tầng 15 không biết từ lúc nào đã bị nứt ra. Lúc này đã bị gió thổi rộng một vết nứt. Tôi cố gắng đứng dậy, nhưng phát hiện lòng bàn tay bị vỡ kính cắt phải, tạo thành vết thương dài. Nhiệt độ quá thấp, máu và đất dính lại với nhau. Tôi nhẹ nhàng cử động, đau đớn như là bị tẩy lông bằng sáp. Tôi quyết tâm, dùng tay chồng xuống đất, nhắm mắt nghiến răng, dùng tốc độ nhanh nhất rời khỏi mặt đất. Không ngoài dự đoán, trên mặt đất dính một miếng da đầy vết máu. Khi tôi vất vả nâng lại chiếc thùng vật tư, chuẩn bị tiếp tục đi về phía trước, bỗng nhiên cổ chân tôi bị thứ gì đó nắm chặt. Tôi vô thức hét lên. Nhìn lại phía sau, không biết từ đâu một người đàn ông lạ xuất hiện. Ngã người trên cầu thang, nắm chặt cổ chân tôi. Gương mặt đó thật khó coi, môi tái nhợt và khô nứt. Đưa vật tư cho tôi, nếu không tôi sẽ giết bạn. Thế giới lạnh giá đã đến mà không có dấu hiệu báo trước. Và tôi lại bị mắc kẹt một mình trong công ty. May mắn sống sót nhờ vật tư của đồng nghiệp. Nhưng không ngờ vì một chút sơ suất lại khiến tôi rơi vào tình cảnh khó khăn. Hắn ta chỉ mặc một chiếc áo thun tập gym, cơ bắp lộ ra nhưng không còn màu da bình thường. Tôi đè nén trái tim đang đập mạnh. Đây là một gương mặt tôi chưa từng thấy. Chắc cũng là người bị mắc kẹt trong tòa nhà này. Bàn tay nắm chặt cổ chân tôi ngày càng chặt hơn. Tôi hoảng sợ và sợ hãi, hoảng loạn vật vã. Nhưng tôi vừa leo lên đến tầng 15, đã kiệt sức rồi. Không thể nào thắng anh ta. Hơn nữa, anh ta thấy tôi có vật tư trong tình huống sống còn như thế này. Làm sao có thể dễ dàng tha cho tôi? Tôi bị anh ta kéo ngã, đầu gối đập mạnh xuống đất. Đau đến nỗi hít vào một hơi lạnh. Tôi không chút do dự lấy ra con dao nhỏ đã chuẩn bị trước khi xuống lầu, đâm về phía anh ta. Lợi dụng lúc anh ta né tránh, tôi lập tức đứng dậy, hoảng hốt chạy lên phía trên. May là chỉ còn có 4 tầng nữa thôi. Có lẽ do adrenaline vì sự sống, hoặc có thể vì anh ta mặc áo thun mà đói suốt mấy ngày, không còn sức lực, mà tôi đã thành công chạy đến cửa công ty, không bị anh ta đuổi kịp. Tôi hoảng hốt mở cửa vào trong, rồi vội vàng run rẩy cầm chiếc khóa bảo vệ kiểu ù. Cố gắng khóa cửa từ bên trong, nhưng không ngờ anh ta đã ép cánh tay mình vào, chặn giữa khe cửa. Tôi nghiến răng, dùng hết sức, nắm chặt tay cầm cửa và ấn mạnh. Chỉ nghe thấy một tiếng két. Tiếp theo là tiếng rít đau đớn và giận dữ của anh ta. Tôi nghĩ có thể tay anh ta đã bị gãy. Tôi không dám chần chừ, vội vàng khóa cửa lại. Chỉ một chút nữa thôi, tôi đã bị khóa ở ngoài. Tôi không phải là người tốt. Khi tận thế đến gần, không ai có thể đảm bảo mình có thể sống sót bao lâu. Làm ơn cho tôi chút thức ăn đi. Tôi không muốn chết. Tôi lạnh quá. Tôi chỉ nói với anh ta là ở tầng 1 có bánh bao và nước. Nếu may mắn, có thể tìm được đồ giữ ấm. Anh ta có sống sót hay không, tùy thuộc vào số phận anh ta. Cửa kính dày của công ty được trang bị kính chống đạn cấp ngân hàng. Nó không thể bị phá vỡ. Tôi không còn bận tâm đến tiếng cầu xin và nguyền rủa phía sau. Quay lại phòng nghỉ. Không có điện, không có nước nóng. Tôi gần như không chịu nổi. Nhiệt độ ngoài trời đã giảm xuống trừ 30 độ. Trên điện thoại chỉ còn tín hiệu yếu, thỉnh thoảng có, thỉnh thoảng không. Lúc có lúc không. Điều hòa đã không còn hoạt động. Tôi lấy bật lửa, châm lửa đốt một đống giấy tờ trong bồn. Ánh lửa lâu ngày mới lại xuất hiện, mang theo hơi ấm sộc vào mặt. Bùng lên! Tôi không dám lãng phí, vội vàng lấy 2 chai nước áp vào thành bồn. Mặc dù tường phòng nghỉ đã được lắp vật liệu giữ nhiệt,
nhưng tất cả các chất lỏng đều đã đóng băng. Nhìn ngọn lửa sắp tắt, tôi vội vã lấy ngăn kéo gỗ làm củi đốt. Khói đen bốc lên, khói làm mắt tôi khô và đau. Nước mắt chảy ra, tôi che miệng, mũi và ăn mì gói. Nước khoáng cũng đã tan bớt. Ăn no uống đủ xong, tôi vội vã quay lại ghế sofa trong phòng nghỉ, dùng chăn lông vũ, cuốn chặt mình lại bên trong. Chỉ còn lại cái đầu lộ ra ngoài. Trên điện thoại thỉnh thoảng thông báo tình hình hiện tại. Bão tuyết đã chuẩn bị rơi mạnh, nhưng không có dấu hiệu dừng lại. Gió lại càng mạnh hơn. Nhiệt độ vẫn tiếp tục giảm. Theo dự báo của chính phủ, trong vòng 48 giờ tới, nhiệt độ sẽ xuống dưới trừ 40 độ. Lớp băng và tuyết trên mặt đường đã gần 1 mét. Các cơ quan chức năng vẫn không bỏ cuộc với việc sửa chữa hệ thống điện, nhưng toàn bộ mạng lưới điện đã bị hư hại hoàn toàn. Hiện tại, thiếu cả nhân lực và vật lực. Việc khôi phục điện gần như là điều không thể. Hiện tại, họ chỉ có thể lựa chọn lắp đặt máy phát điện tại bệnh viện và quân đội, thiết lập các nơi trú ẩn khẩn cấp, đảm bảo sức mạnh trung gian cho các bác sĩ và quân nhân, để tạo ra hậu thuẫn vững chắc cho người dân rộng rãi. Thảm họa này đến rất nhanh. Mọi người không kịp chuẩn bị. Chỉ trong vòng 1 tuần, đã có vô số người không chịu nổi cái lạnh cực độ qua đời trong giấc ngủ. Ngón tay tôi cứng ngắc, cố gắng trượt màn hình một cách khó khăn. Sau một lúc lâu mới nhận được tin nhắn từ WeChat. Không còn thức ăn, cũng không còn nước. Tôi đang ăn tuyết. Tôi hơi mở mắt. Mắt tôi mệt quá, không phải làm thêm giờ nữa rồi. Đây là tin nhắn sáng nay. Sau đó là những lời nhắn của Lâm Tâm và một số đồng nghiệp lo lắng. Nhưng anh ấy không trả lời nữa. Tôi siết chặt chăn. Lần đầu tiên tôi cảm thấy may mắn vì không về nhà trọ. Căn nhà đó giờ chắc không thể ở được nữa. Trong nhóm công ty có 36 người. Đến bây giờ vẫn còn liên lạc được với 19 người. Nhưng không ai ngờ, chỉ một đêm trôi qua, tuyết đã ngừng rơi nhưng nhiệt độ lại giảm xuống trừ 50 độ. Trong nhóm chỉ còn lại 8 người sau một đêm. Một nửa số người đã không sống sót qua đợt rét đêm qua. Mà tôi chẳng hề nhận ra, tuyết đã ngừng rơi được 1 tuần rồi. Nhưng sức gió lại tăng lên đến cấp 12. Dù có quấn chặt mình trong chăn, tôi cũng sắp không chịu nổi. Tiếng gió gầm thét. Trên không không còn là tuyết bay, mà là những mảnh rèm cửa, gỗ và quần áo vương vãi. Cửa sổ phòng nghỉ đã bắt đầu xuất hiện một vết nứt nhỏ. Thức ăn của tôi đã tiêu hao đi ngày mồng 1 tháng 3. Dưới cái lạnh cực độ thì ngay cả tác dụng của bếp lửa cũng chẳng còn nhiều. Mạng lưới thông tin đã bị cắt đứt ngay sau 2 ngày tuyết ngừng rơi. Tôi đã hoàn toàn mất liên lạc với thế giới bên ngoài. Thảm họa này rốt cuộc khi nào mới kết thúc đây? Tôi thoáng nghe tiếng thét của loài người, thậm chí là nguyền rủa. Ít nhất điều đó chứng tỏ loài người vẫn còn kháng cự được. Nhưng giờ chỉ còn biết buông xuôi. Thế giới lạnh giá đã đến mà không có dấu hiệu gì. Và tôi lại bị mắc kẹt một mình trong công ty, sống sót nhờ vào vật tư của đồng nghiệp. Tôi vừa mới sống sót qua đợt tuyết rơi khi tôi nghĩ rằng tận thế đã kết thúc. Nhưng không ngờ lại có một thảm họa còn đáng sợ hơn. Tôi nhìn vào số thức ăn còn lại. Ước tính chỉ có thể sống thêm 1 tuần nữa. Tất nhiên, điều này còn phụ thuộc vào việc tôi không bị đóng băng chết. Tôi không biết nhiệt độ hiện tại là bao nhiêu. Điện thoại của tôi đã bị đóng băng thành phế liệu, không thể bật lên được nữa. Vết thương trên tay tôi giờ đã tê dại. Không còn cảm giác đau nữa. Tôi ném nửa cuốn kế hoạch cuối cùng vào bếp lửa. Lửa liềm qua những ngón tay đông cứng. Nhìn ngọn lửa nhảy múa, tôi thậm chí nghĩ chết vì ngộ độc khí co có lẽ còn tử tế hơn là bị đông lạnh. Ngay lúc đó, tôi bị cảnh tượng ngoài cửa sổ làm cho sững sờ, không nói lên lời. Xa xa, có vẻ như một tấm màn khói xám khổng lồ đang ập đến. Đi qua nơi nào, vô số vật dụng bị hút vào trong. Tôi ngẩn người một lát, rồi bỗng hiểu ra là một cơn lốc xoáy. Tôi cuộn chặt chăn lại, cầm theo cái túi chứa nước và thức ăn ở cạnh chân, lăn lộn và bò ra khỏi phòng nghỉ. Vừa vào nơi khuất gió ở góc công ty, tôi nghe thấy một tiếng kính vỡ vang lên. Tủ sách đổ xuống đất, ghế bị va chạm vỡ nát, bàn phím máy tính bị hất tung. Tôi dùng hết sức đẩy vào bức tường sau lưng.
không dám lơi lỏng chút nào. Gió và cát lẫn kính vợ cứ hung hăng quất vào mặt tôi. Khi tôi đang vật lộn thì mọi thứ cuối cùng cũng dừng lại. Tôi ngã quỵ xuống đất, mặt và người đầy những vết thương. Cảnh vật xung quanh hoang tàn. Cơn lốc xoáy đã cuốn đi hầu hết mọi thứ trong phòng. Chỉ còn lại một đống cát và rác. Cả công ty trở nên giống như một tòa nhà bỏ hoang nhiều năm. Tôi chịu đựng cái lạnh và cơn đau, kiểm tra lại số vật tư còn lại. Thùng nước uống đã đóng băng. Mì ăn liền và các thức ăn khác không còn thấy dấu vết. Tôi lại cuốn chăn. Có gió trong góc. Mơ màng trong cơn mệt mỏi, tai tôi nghe thấy âm thanh lạ từ xa. Như một đài phát thanh tín hiệu yếu đang điều chỉnh sóng. Một lúc sau, tôi nghe thấy tiếng nói quen thuộc từ lâu. Cộng đồng, hãy kiên trì. Các nỗ lực cứu hộ chưa bao giờ dừng lại, dù gặp nhiều khó khăn. Tổ quốc sẽ không bỏ rơi bất kỳ công dân nào. Các bạn sống sót hãy bảo vệ tính mạng, kiên nhẫn chờ đợi, tin tưởng vào Tổ quốc. Chúng tôi luôn ở đây. Bỗng nhiên tôi nhận ra đó là tiếng từ đài phát thanh. Có lẽ tôi vẫn còn hy vọng sống sót. Tôi dựa vào tường và ngủ một đêm. Tôi cảm thấy rõ ràng tay và chân bắt đầu cử động linh hoạt hơn. Tôi biết nhiệt độ đã bắt đầu tăng lên. Nhưng tôi không còn thức ăn nữa. Tôi không biết khi nào đội cứu hộ mới đến. Tôi cũng không chắc họ có thể vào được tòa nhà. Tòa nhà trông như không còn sinh khí. Và tìm thấy tôi trong tình trạng sắp chết. Tôi không cam tâm. Dùng hết sức lực cuối cùng của mình. Dùng dao trái cây cắt từng mảnh rèm cửa. Buộc vào cửa sổ. Gió đã giảm đi rất nhiều. Chiếc rèm đỏ tươi ngoài cửa sổ tầng 19. Giống hệt như lá cờ đỏ sao vàng bay phấp phới. Nhưng tôi đã không còn sức lực nữa. Nhưng trong cơn mê man, tôi dường như cảm nhận được một vị ngọt đậm đà. Nâng cô ấy lên xe nhanh, còn sống, thật không thể tin nổi. Một cô gái lại có thể sống sót một mình ở đây suốt 1 tháng. Giờ cho cô ấy uống chút glucose. Tổ quốc của tôi đã đến cứu tôi. Tôi được đưa vào bệnh viện để điều trị. Trong khi đó, thời tiết khắc nghiệt đang từ từ hồi phục bình thường. Khi hồi phục, tôi trở về nhà trọ. Lúc này, nhiệt độ đã ổn định ở khoảng 10 độ. Tôi nằm trên giường, đắp chăn và bật điều hòa. Khoảnh khắc này, trong suốt tháng qua, tôi đã tưởng tượng vô số lần. Thảm họa này đã cướp đi sinh mạng của quá nhiều người. Nhưng chúng ta sẽ luôn kiên cường, không bao giờ khuất phục, sinh sinh bất diệt.